Xin chào các bạn, hiện giờ mình đang ở trên vườn sân thượng của nhà mình. Thì khu vườn này nhà mình đã trồng được một số loại cây rồi, được 3 tuần. Và hôm nay mình sẽ đi một vòng để giới thiệu với các bạn những loại cây mà hiện giờ mình đang có nha. Rồi đây là một cái cây bưởi. Nó tự mọc từ hạt đó các bạn. Mình ủ vỏ trái cây rồi rác nhà bếp cho Dung trùng quế ăn á, thì cái hạt bưởi này nó tự mọc lên luôn. Mình thấy nó cũng có sức sống quá, thế mình đem ra đây mình trồng. Cũng không biết là nó có thích hợp với khí hậu ở miền Nam không, vì cái bưởi này là bưởi diễn, bưởi Bắc. Kế bên đây là có một cái cây bí đỏ nó đang mọc. Bí đỏ này nó cũng hạt nó rớt nó tự mọc thôi à, chứ mình cũng không có chủ đích là mình trồng ở đây. Hạt này là của cái cô ngoài chợ, cô bán cái trái bí rợ, trái bí tròn, bí bánh xe á. Trái bí nó rất là già, hạt rất là đẹp, thế là cô cho mình hạt. Mình đem lên đây mình phơi hạt thì nó bị rớt một hạt chỗ đây, nó mọc thành cây luôn. Đây, còn đây là cây mai. Trời ơi, cây mai cũng đẹp lắm mà bố mình cho trồng trong một cái thùng sơn. Bố mình nói là cái thùng này thì cho nó được nhiều đất. Rồi khi nào muốn trưng thì chắc xẻ cái thùng sơn này ra để lấy cây mai ra. Đây là một cây trà xanh. Cái cây trà xanh này là cũng mua. Nó cao. Bố mình mua hay sao mình cũng không biết, nó thơm lửa trở về. Phía dưới gốc cây trà xanh là có một vài cái hạt giống của cây hoa cúc thực dược nó mọc ra nè. Trong khu vườn thì các bạn nên trồng xen kẽ một số loại hoa vào để tăng tính đa dạng sinh học cho khu vườn của mình ha. Và thu hút ong nó tới, nó giúp thụ phấn cho các loài cây khác trong vườn. Đây phía bên này là nhà mình cũng trồng bắp nữa nè, một dãy dài luôn. Cái việc che phủ đất rất là quan trọng, nhưng mà tại vì mình không kiếm được rơm nên mình đang tạm sử dụng bã mía, coi nó có hiệu quả hay không. Bên đây là một cây trà xanh nhỏ xíu. Cây này mua hết 25.000. Trong này là bí đỏ trồng để lấy ngọn, bí ăn ngọn. Và hướng dương. Đây là một cây ổi. Cây ổi này là cây ổi cây ổi chiết cành, cho nên rễ của nó mọc ra thì là nó hình chùm và nó không ăn đâm xuống sâu như là rễ ổi cọc. Cái rễ cọc mà cây ổi mình trồng từ hạt, nó có trái rồi nè, lúc mình mua là nó có sẵn rồi. Và cái ổi chiết này thì sẽ nhanh cho quả hơn ha. Cái dưới này là ngải cứu. Cây ngải cứu nó rất là dễ mọc, các bạn có thể mua ngoài chợ, xong rồi lấy những cái phần lá, phần ngọn mình muốn ăn, còn cái thân thì cắm xiên xuống đất đó, là nó sẽ bắt rễ rất là nhanh. Kế bên có vài cây lá lốt mà chắc không biết có bị fail không, không biết có thất bại không, mình thấy nó hơi bị eo uột, nó ra được có 1-2 lá à. Đây, bên đây mình có một cây đu đủ. Cái đu đủ này mình trồng lâu rồi, từ khi mà có cái vườn sân thượng mình mới đem lên đây mình đánh, mình cho vô thì nó mọc khỏe hơn. Kế bên là bí ăn ngọn tiếp. Còn phía trong sát tường á là mình trồng đậu que ha. Khi nào mà nó lớn hơn chút nữa mình sẽ cắm thêm nhiều cái cọc nữa để cho đậu nó leo. Rồi đây,
Bên đây là một cây chanh. Cây chanh này mình mua hết 60.000 thì phải, không biết 60 hay 70.000 nữa. Cái này người bán thì người ta giới thiệu là chanh giấy trồng bằng hạt. Đó, lúc mình mua là như vậy rồi, mình chỉ có việc mình trồng xuống thôi, mình bón thêm phân bò ở dưới gốc cho nó thôi. Nét nét trong là có hành củ nè. Đây, qua bên đây. Bên đây thì mình có mấy cái mầm của cây rau cải nó đang mọc. Ban đầu mình không biết á, mình trồng dày lắm. Cái này là sáng nay mình đã tỉa thưa bớt ra rồi. Khi nào mà nó lớn hơn chút xíu nữa mình sẽ phải đánh ra tiếp, chứ dài như vậy là cây mọc không có nổi đâu các bạn, nó không có lớn lên được. Đây là đậu đũa tím, đậu đũa quả tím. Các bạn thấy cái thân nó màu tím tím không? Nó leo tới đây là mình đã ngắt ngọn nó rồi nè. Ngắt ngọn nó cho nó đẻ nhánh ha, nó ra được nhiều trái hơn. Còn phía trong này là 2 cây bí ngồi. 2 cây bí ngồi quả vàng. Không biết có pheo không mà sao mình thấy nó teo teo. Hy vọng là nó sẽ mọc khỏe, tại vì những cái cây kế bên thì đang mọc rất là khỏe. Đây cây khế. Ăn một quả khế trả một cục vàng. Khế đang ra bông. Cây khế này mua hết 80. Khế ngọt, người bán giới thiệu là khế ngọt. Lúc mình mua thì trên cây khế cũng có một quả, mình đã ăn thử rồi, nó ngọt thiệt. Còn cái này là cây móc mật. Cây móc mật này mua cùng với cái cây chanh ở phía đầu tiên mình cho các bạn coi đó. Lá móc mật sử dụng cho món vịt quay. Cái vàng ở trong này là dưa leo. Dưa leo giống Nhật, quả dài. Bên cạnh này mình cũng gieo nhiều hạt rau muống lắm mà nó chưa có lên. Đợi chừng nào nó lên mình sẽ quay clip tiếp cho các bạn coi ha. Các bạn có thể thấy là cái phía mà từ cây móc mật á trở qua bên đây nè, thì cái cây dưa leo nó những cây đồ gần cái móc mật hơn thì nó mọc to. Tiếp theo cái nó cứ teo lại dần á, là do cái hướng nắng vào nhà mình. Thì cái cây to nhất này cũng là cái cây mà nhận được cái bóng mát đầu tiên trong ngày, hay là tiếp đến những cái cây bên này nó mới được mát. Đó, do cái phía bên đây nó nắng nhiều hơn nên cây nó chậm phát triển hơn, nó không có đẹp bằng những cái cây đầu tiên. Còn cái góc này là quá nắng quá lâu luôn, mình phải che lại luôn nè. Đây là một cây quất, hay còn gọi là cây tắc á. Cái này là cây tắc kiểng bữa Tết nhà mình mua chưng nè. Xong mình đã cắt hết những cái quả đó đi rồi. Cái quả đó nhà mình không dám ăn, tại vì người ta phải phun thuốc để giữ quả, rồi cho quả nó to nó đẹp á, không ăn được đâu nha. Mình cắt hết mấy quả đi mà mình tỉa hết những cái cành đã cho ra quả nhiều rồi á, mình cắt hết đi. Mình chỉ để lại những cái cành chính thôi, nhưng mà những cái cành mà đang có mầm có lọc tiếp thôi. Phía bên đây là mình trồng đủ thứ hầm bà lặn ở trỏng luôn. Ớt, có 2 cây ớt. Trong này mấy bạn thấy mấy cái cây đang mọc đây không? Mấy cây non non này nè, là đu đủ á. Cái đu đủ, hạt đu đủ này là cũng hồi đó nhà mình ăn trái đu đủ, xong rồi đem vỏ trái cây rồi đồ đi ủ phân để bón cây, xong rồi cái nó tự mọc lên luôn. Thì nó mọc thì mình cũng cho nó mọc, mình sẽ đợi khoảng 2 tuần nữa mình coi cây nào khỏe nhất thì mình giữ lại để mình trồng. Đây là ngò gai ha, phía sát mé ngoài này là ngò gai nè. Ngò gai cũng rất là dễ trồng luôn. Các bạn mua cái gốc cái cây ngò gai ở ngoài chợ, lựa cái nào mà cái gốc nó đầy đặn chút xíu,
Xong mình cứ cắt cái phần lá mình muốn ăn, còn cái gốc thì mình dúi xuống đất là nó cũng mọc luôn. Bên đây là xạ cũng vậy, rất là dễ trồng. Mình cắt phần lá ở trên, xong mình bóc một vài lớp lá già ở ngoài á, rồi mình cắm xiên cái gốc xạ xuống đất. Bữa sau mình sẽ làm một cái video clip hướng dẫn các bạn trồng xạ nha. Đây, bây giờ mình quay qua bên đây. Qua bên đây thì lại tiếp tục là bắp. Nhà mình hiện đang trồng 3 loại bắp lận. Có bắp nếp nè, bắp nếp màu trắng, bắp tím và một cái giống bắp nhiều màu. Mình cũng không nhớ rõ là cái giống nào mình đang trồng ở khu vực nào nữa. Xen kẽ giữa cái đống bắp này là có một vài cái cây bí ngòi nè. Bắp và bí đỏ ha, trồng với nhau á, rất là tốt luôn, nó hỗ trợ cho nhau. Cái trên này hai bên á, các bạn thấy hai bên có những cái cây đang mọc, đó là cây đậu rồng đó. Thì ngày mai mình sẽ làm vàng để cho nó leo. Nào làm xong mình sẽ quay cho các bạn coi nha. Còn góc ở trên xa bên này là đậu bắp, để mình đi lên trển cho các bạn coi đậu bắp. Đậu bắp hiện mình đang có hai loại là đậu bắp xanh và đậu bắp tím. Đậu bắp đỏ chứ không phải tím nữa. Đó. Cái thân nó màu đỏ này, các bạn thấy không? Là nó sẽ ra trái đỏ. Còn cái cây đậu bắp ở trên này là thân nó màu trắng xanh nè, thì nó sẽ ra trái trắng, trái xanh. Rồi. Trong cái khay ươm này mình đang ươm cà tím. Mình cứ rắc tùm lum vô chậm, xong mà chừng nào nó mọc bự chút xíu nữa mình sẽ nạy nó ra rồi mình chia ra. Thật ra là không có nên trồng kiểu như cái này như mình đâu các bạn, mà các bạn nên ươm một lỗ chỉ khoảng 2-3 cây thôi để rễ dễ tách ra và không làm hư bộ rễ của cây. Cái này rút kinh nghiệm ha, mình cũng rút kinh nghiệm luôn á các bạn. Bên đây là cà chua nè, cà chua sô cô la mà nó còn nhỏ xíu à. Rồi mình sẽ giới thiệu thêm các bạn một số thứ nữa, như là ở bên đây mình có 4 cái xô. 2 cái xô đầu tiên đây đang có cây mọc á, là mình trồng gừng nè. Còn 2 xô tiếp theo là mình trồng nghệ nó chưa có nảy mầm. Còn trong cái thùng này là dung trùng quế. Mình bỏ vỏ trái cây vô cho nó ăn á, mà bây giờ đang sáng quá không có lên. Bữa sau mình sẽ làm một clip kể về câu chuyện nuôi dung trùng quế của mình, cũng thương đau lắm. Lần đầu tiên mình nuôi, mình không biết á, nên cũng khá con bị chết. Bên đây mình cũng có một cái thùng dung trùng quế nữa. Đây. 3 cái cục này là cái củ khoai môn á, mà nó bị hư rồi nên cái cô ở ngoài chợ cô cho mình. Đây để mình bốc lên thử các bạn coi ha, con dung nó đang bu lên nó ăn nè. Không biết có thấy được không đâu, để mình chỉnh lại. Đây. Đó, các bạn thấy con dung nó đang bò lên nó ăn không? Nó cái con này nó không có được né ha, nó không có bắt niệm bờ. Rồi đó, mấy cái hạt mầm này cũng là lại cái hạt bưởi nó tự mọc lên nè. Mình ủ phân là cái nó tự mọc lên luôn. Này có con nào không ta? Chưa, cái củ này nó chưa có bu vô. Đây nó đây nè mấy bạn. Cái con dung trùng quế của mình nè. Củ này không biết nó bu vô chưa. Đây. Để mình coi thử nó bu vô củ này chưa. Đây, củ này mình mới bỏ vô luôn là nó đã bu vô rồi. Một con đang bu vô đang ăn.
Rồi, focus được rồi. Thôi để vô cho mấy em ăn tiếp. Đóng lại. Tại vì nó không thích ánh sáng đâu. Nó nói là mày đang làm phiền bữa ăn của tao đó. Chùm lại nha. Thật ra thì cái vị trí hiện tại mà mình đang để hai cái thùng dung trùng quế này nè cũng không có được tốt, không có phải là vị trí tốt nhất, nhưng mà do vườn nhà mình thì vừa mới sắp xếp thôi, vừa mới được làm thôi á, còn một số thứ mình chưa có cố định được vị trí của nó là ở đâu, cho nên là từ từ mình sẽ xác định lại vị trí tốt nhất cho nó. Thích hợp thì nuôi những cái con này mình nên để chỗ mát cho nó nắng trực tiếp. Đây, còn đây là mấy cái bao phân bò mình mua để mình dùng, mình bón phân dần rồi mình ủ rác hữu cơ dần dần các bạn. Có một đống bao phân bò với mấy bao trấu hung. Còn đây trong cái đống này mà có một cái cọc tre á, là mình đang ủ rác hữu cơ. Tại vì đợt Tết 30 Tết rồi thì nhà mình có bán hoa cúc với hoa ly, cũng có dư ế một số những cái bó nó bị héo, thì mình đem lên mình chặt nhỏ ra, mình trộn với lại phân bò mình đang ủ phân. Để clip sau mình sẽ quay các bạn coi ha, còn bây giờ mở nó ra thì nó hơi dơ. Các bạn sẽ thắc mắc là ở giữa vườn này mình có cái gì đúng không? Cái xô này mình đựng gì mình chôn đây đúng không? Đây trong cái xô này thì mình có ủ rác hữu cơ. Cái xô này là đã đầy rồi. Và mình không có cho thêm rác hữu cơ vào đây nữa, mình chỉ để chờ cho nó phân hủy nốt thôi. Ở phía bên phía trước nè thì mình cũng có một cái xô như vậy luôn đó. Cứ một lớp như vậy, khi nào nó được một lớp rồi mình sẽ cho thêm phân bò, mình thêm nước vô. Quên chưa giới thiệu các bạn cái khu vực trồng sen. Này, trong đây là có mấy chậu sen. Sen này mình mua 50.000 một chậu, tại mình mua ngay cái mùa mà đang là mùa tàn của sen á, sen không ra hoa á, nên rẻ lắm. Nhìn cái cây nó xấu xấu nhưng mà mua thì rẻ, mua có 50.000 một chậu à, cũng không sao. Đang cái mùa mà sen không ra hoa này thì lại là cái giai đoạn mà nó đang ra lá, nó đâm chồi nhiều hay sao á. Mình thấy mình vừa mới thả xuống là nó ra lá quá trời luôn. Đợi tới mùa hè ha, 3 tháng nữa là sẽ có bông. Hiện giờ trong hồ chưa có cá, có sen với tảo với rêu không à. Cái hồ này chắc chị nuôi được cá bảy màu nữa, chứ không có nuôi được cá để ăn đâu, tại vì nó nông lắm, không có sâu. Rồi, đó là toàn bộ khu vườn của nhà mình đó. Tạm biệt các bạn nha.